Ở đây mình sẽ test một chiếc xe của mình ha. Mình mới độ cho xe của mình. Test cho bạn. Thì chỗ mình độ là chỗ ô tô di tăng của Long Xuyên ha. Độ bộ cái da luôn. Namat. Ghế sau của mình, hàng sau của mình nè. Mình hạ chén xuống mình quay cho các bạn coi.